Này em bé ơi. Dạ, ông gọi tôi. Kìa, ông định đi đâu vậy? Tôi định xuống bến tìm một chiếc đò để qua bên kia sông. Dạ, thì tôi là người chèo đò nè. Nói vậy em là người đưa đò, may quá. Thưa ông, giờ này chắc không còn cách sang sông. Bởi trời sắp tối, tôi cũng định về nhà ngơi nghỉ. Nhưng nghe tiếng đàn sao không muốn bước chân đi. Em cũng thích nghe đàn. Tôi còn biết cá nhiều bạn thật kỳ buồn. Em bé thật là giỏi ghê. Lát nữa xuống đò và chèo ra sông Đồng. Tôi sẽ ôm đàn nắng phím so dây. Đàn cho em ca những bản ca buồn. Em có vui lòng hay không? Tôi sẽ đưa ông qua bến sông này. Nhưng đàn ca làm gì hơn ông? Sao vậy em? Tôi thấy suốt một buổi chiều mưa không dứt hột. Ông ngồi co ro trên manh chiêu đó, ôm chiếc đàn dạo từng bản tình ca. Nhạc bi sầu nhưng chẳng có người nghe. Có lẽ ông đang mệt lạ bởi đuôi cơm thiêu ao. Phải, suốt một ngày thu mưa gió âm u qua từng cơn lá đổ. Tôi ngồi co ro bên hè phố vắng không một bát cơm để đỡ già nỗi lòng. Bụng tôi tay run mà giận đang dựng ôm đàn. Giao phút nam ai với tơ trùng phim lạc ca bản kiếp nghèo chi kiệt sức tàn hơi. Dường như ngoài trời mưa vẫn còn rơi. Vậy nhờ em hãy đưa giùm tôi xuống bên. Rồi tôi sẽ lần bước trên đường thôn vắng lặng để tìm lại mái nhà xưa với quán nhỏ bên đường. Dân, để tôi đưa ông xuống đò. Đây, ông ngồi cẩn thận nhé. Được rồi, em đừng lo. Sông dài con cá lội biệt tâm, phải duyên chồng vợ. Phải duyên chồng vợ ngàn năm cùng chờ. Tiếng em hò nghe sao em ái quá. Chắc lời em ca còn náo nuột nhiều hơn. Để tôi so dây sửa lại cung đàn. Em ca một bản ca buồn khi đò ngang tách bên. Ông hãy so dây trái buồn lên tàu phim. Tôi sẽ kể ông nghe một chuyện buồn thương qua những tiếng tơ đồng. Bọt nước phù sa gần gần chảy xuôi dòng. Để tôi ca ông nghe một bài ca giọng cổ. Kể lại chuyện buồn của cô bán sầu riêng. Ai mua sầu riêng, có ai mua sầu riêng? Hãy dừng chân ghé quán em đây bán trái sầu riêng. Nhưng em không bán tình duyên. Bài hát đó làm sao em có? Ai dạy em ca những khúc nhạc u buồn? Mẹ tôi bảo rằng
của cha tôi, một nhạc sĩ cũng tật nguyền đuôi tôi. Trời ơi, cha với con tình cờ hối ngộ, nhờ bạn nhạc buồn em bán cái sầu riêng. Cha vẫn còn sống hay sao? Vậy mà người ta bảo là cha đã chết rồi. Phải, ai cũng tin rằng cha đã chết. Nhưng không, cha vẫn kéo dài kiếp sống với cuộc đời quan nghiệt, nên ngày nay mới còn gặp mặt đưa con yêu. Con ơi, mai nhà thân yêu của mình giờ đây có lẽ đã điêu tàn vạch đổ phên siêu. Còn mẹ con đâu? Cô còn ngồi trong quán nhỏ bên dãy đường thiên ly. Mẹ con đã vĩnh viễn ra đi từ khi vườn sầu riêng bắt đầu đơm hoa kết trái. Bởi mòn mỏi sầu tư trong tháng đợi năm chờ. Một tối mùa thu hiu hắt khi khói sương mờ, mẹ con còn dặn con nếu có gặp người đàn hát dạo và đàn bán nhạc buồn cô gái bán sầu riêng, thì hãy nói với người ấy rằng mẹ đã thoát rồi, xin đừng nhớ đừng thương. Và nếu có trở lại ngôi vườn nắm cô, hãy nhặt lá chết phủ lên nắm mộ, cho ấm lòng ai dưới đất lạnh quang tàn. Trời ơi, tội nghiệp cô gái quê với tâm lòng chung thủy, tôi đã về đây mà nàng vội bỏ đi đâu. Cha ơi, cha về đây rồi có ở lại với con không, để vun quen lại ngôi vườn quang phê, để nghe trong tiếng gió mơ hồ kể lể một tâm sự buồn của cô gái nhỏ miền quê, ngồi đợi chồng trong quán lao tiêu sâu, đôi mắt lệ rưng rưng sầu dĩ dàng. Khách qua đường mỗi khi cô gọi, mẹ chỉ gục đầu cúi mặt khi làm thinh. Đợi chờ đã mấy mùa xuân, sầu riêng rụng lá cô nhân xa rồi. Mẹ thác rồi buồn lắm cha ơi, ngôi vườn cũ giờ đã thành hoang phế. Kìa, sao cha bỗng rưng rưng ngấn lệ, đôi mắt tật nguyền nức nở giọt sầu rơi. Cha, cha khóc phải không cha? Phải. Cha nghe trong tiếng gió chiều phảng phất như mang về hương vị cay sầu riêng. Tuy đôi mắt tôi tâm nhưng khi cha vẫn hình dung chiếc quán nhỏ bên đường, có người quả phụ đưa tay quấn dành khăn trắng. Người ấy là một cô gái đã sống trong nỗi nhớ thương và trong muôn ngàn khổ hận, để cho nụ cười tươi tắt liệm giữa môi hồng. Bên quan lá đơn sơ năm tháng đợi tin chồng, giờ đây lá sầu riêng đã lời thơ dịnh biệt chôn lấp đâu rồi bóng dáng bạn tình chung. Còn cha giờ này chỉ là một kẻ phế nhân, cả sự nghiệp chỉ có một chiếc đàn lông phim. Khi ra đi khắp trời mù lửa loạn, mà ngày về quê vẫn còn u ám khói mây chiều. Con hãy đưa cho đến mộ của mẹ con, rồi con hãy ca bản nhạc mà mẹ con đã dạy cho con ngày trước. Dân để con đưa cha đi. Ai mua sầu riêng cô, ai mua sầu riêng, hãy dừng chân ghé quán em. Em đây bán trái sầu riêng, nhưng em không bán tình duyên. Dù cho má thông thôi.
khách ra tình xin chớ vấn vương, để em còn đi bán sầu riêng. Có phải hồn em về trong gió lạnh?